My name is Hiên and I'm the organizer of the first backyard ultra in Vietnam. Backyard is very different race. Runners will run in a loop of 6.7 kilometers and there is no finish line. They will repeat this loop until there is only one winner left and the rest are DNF, did not finish. Tôi thấy cuộc đua này rất là thú vị, tại vì nó cái cách tổ chức của nó rất là đặc biệt, chỉ có một người chiến thắng thôi. What I like about the race is that it's not entirely a race where people just race by themselves, but there's a lot of camaraderie and people joining and talking to each other and support each other, and the support here is super. I decided to organize this race because I think Vietnamese runners are ready for this kind of challenging their own limits. I'm very excited and nervous at the same time because it's the first race for everyone and I don't really know if they will finish 5 loops or maybe 30 loops, who knows. So this is official backyard race. It's called silver race and 10 people with most rounds will be qualified for a so-called satellite race that will be in October. And remaining 5 people for that race will be picked at the end of June. And the winner of the satellite race will have one ticket to join Tennessee race in 2023 in Tennessee. The first 6 laps was horrible. It was my worst lap, except for the one that I missed the cutoff. And I felt stronger and stronger. No, Valentine! Mình tham gia giải chạy này với 2 tư cách. Thứ nhất là một người thành viên của ban tổ chức. Tụi mình đã chuẩn bị cho giải chạy này từ hơn 1 năm và mình tham gia với tư cách là một vận động viên. Mình muốn phá hạn với phá vượt qua cái giới hạn của bản thân mình để thử xem là mình sẽ chạy được bao xa và bao lâu liên tục. Đợt vừa rồi cách đây khoảng 2-3 tuần vậy đó thì bạn em không có chạy được cho nên là hỏi là em có muốn chạy thử cái giải này không, thì bạn em bán bếp lại cho em làm nên em chạy. Em chỉ nghĩ là đi chơi thôi. Thì lần đầu tiên là La An 2018 em chạy 15 cây, lần thứ hai là La An 2019 35 cây, đó là cự ly dài nhất của em. Lần đầu tiên mình tham gia giải ultra dài đó là ở Mộc Châu. Mình đã chạy 70 cây. Kệ, đi bộ đi bộ, không quan tâm. Đi vươn. Việt Nam Backyard Ultra Food. Năm trước thì ở Việt Nam chưa có tổ chức giải backyard, nhưng mà cũng có tổ chức một cái giải nó có cái luật chơi nó tương tự. Cảm thấy cái luật chơi nó rất là thú vị
Nó khác với các giải trail hay là các giải ultra road, miễn là tham gia giải nào mà được chạy càng lâu càng tốt. Looking for, first of all, having fun. This is the first race after a very long time, and second, I think getting closer to my limits and finding my limits and learning more about myself. One more loop. Yeah. Each time. Yeah, so far so good. Let's see. Dum, dum. Another one bites the dust. Hi, Mo. Hello. Are you doing good? Good, good. Taking a long time today, yeah? Hey, it's crazy hot. Do you know what's the temperature? Nice change from Hanoi, yeah? Không nhớ sao biết luôn. Mấy thằng nó dưới đuối quá. Ba từ Bắc Trung Giang 200 mấy rồi. Anh bị chuột rút toàn thân từ chân trên, chân dưới và ngay cả bụng. Và anh cảm giác là anh không có chạy được nữa, mặc dù sức anh có, nhưng mà và anh thấy là rất là thất vọng khi với kết quả tập luyện của mình. To get a freeze routine. Cảm giác của em lúc đó là em chỉ sợ em bị DNF. Em không có về kịp, cho nên là em cứ cố gắng chạy thôi. Em chưa có chạy khối lượng nhiều như vậy bao giờ hết. Cái lúc 10 vòng là em thấy chắc được rồi, nhưng mà mấy anh chị kêu là thôi chạy chung vài cây nữa đi cho vui. Em thấy tới cây thứ 15 là được rồi. Lỡ gì em bị chấn thương hay là em bị chán chạy gì đó, nên là thôi em quyết định dừng lúc đó. I did not really have expectations when I joined this race, besides having fun.
And I think this was fulfilled over and over again, coming back every lap and felt for 10 seconds like a rock star. Still in good condition, right? Define good condition. Yeah. No, I'm good. Better now. Last round I was thinking about not so good. But now it's good. A lot of people, very good runners, slowly one by one, they start to drop out after 14, 15 laps. Félicitations. Les jambes ça va pas mieux, mais l'estomac ça va mieux. Faut pouvoir manger. Oh, c'est cool mec, t'as fait 107 km. Hein. You kill me. Thank you. I heard it's your first ultra. Yeah. And you have to do more than You cold? 100k. Sorry? Cold. No, yeah, okay. Good. Yeah. How you feel? Good. So I'm you- ready for another Great. one. So you refuse Yeah. motorbike? Yeah, I wanted to finish myself. So You did. you call your wife. Yeah, I called my wife and my kids. What did they They say? watch on the departure on live. Yeah. Yeah. I saw her cool, online. yeah. I saw her online, yeah. That's cool. So we just decided we'll have another race in June Yeah. or another qualification. I don't want to hear about any run for the next 2 weeks. So only 2 weeks. That's Yeah. that's the resting time, and then you can train for another backyard. Yeah, that was tough. Okay. Yeah. Change dress and then I'll give you t-shirt. Yeah. Last one. You go. No, give me. No. You can run if you want. Thank you. It's very nice. It's time. Well done. Congratulations. They're getting slower. I was running faster than them in the beginning of the lap. But then the crazy guys, they run uphill, so forget about it. Yeah. Until now they can Until now, yeah. Not the big one, but The rest. the first, and that's enough. Yeah, but just crazy. Super nice. Ah. Oh. No blisters? No, I think so. Nothing.
Cảm ơn mọi người đã support. Đây, chúc Duyên, em dừng nha. Tích lũy chưa đủ, trò này thật sự là tích lũy chứ. Chạy tới tầm 8-90 cây với đầu hai đầu gối. Hẹn lại tháng 10. Cô ngồi đây đi con. Ăn gì cứ ngồi nghỉ đi, cô ngồi đây. Cô ngồi đây, cô ngồi đây. Mệt quá. Không tích lũy đủ, còn trẻ quá. Not good today. For me, I think I started to struggle around 15 laps, and then I tried to push further, and until 21. After 21 laps, and I couldn't go further. Okay. Rồi. Bắt đầu. Bắt đầu. Ông chùm lại phèn nữa. Cái gì đấy? Dụ kèo thôi đúng không? Chơi lừa. Đi. Rồi. Ok. Thank you. Rồi, rồi. Good job. Việt Anh bằng. Anh đứng im đã. Việt Anh bằng. Rồi, ok em. Thả được anh. Going into the night, I was fine. Toward the end, somehow I got a weak hour that I felt weak, and I finished it in about 57, 58 minutes, and that did not give me enough time to reload. Anh cho anh cốc nhé. Ok. Có còn potato không? Còn nghiền thôi. Quả không có. Đi được à? Vâng. Còn cái gì bác đi được nhỉ? Ăn bí đỏ. Lách ca. Hả? Lách ca. Cho anh 3 cái lách ca nhé. Lách ca vị gì xoài dừa? Lấy cả ba. Doesn't matter, cái gì cũng được. Cái gì cũng được. Hiếu ơi! Hiếu ơi! Anh Hiếu đây. Đâu? Anh Hiếu ra đây rồi. Anh Hiếu về rồi à? Anh Hiếu về rồi. Trước đây thì tôi không có đặt mục tiêu gì cho giải chạy này.
Tôi có nhiều cái giải chạy sau đó nên không có đặt nhiều mục tiêu, nhưng khi vô race thì khi các bạn chơi rất là nhiệt tình nên mình đã bị cuốn vào cái cuộc chơi, nên mình đã chơi hết mình. Hết sức rồi. Tại là còn 1 phút nữa là đến cut Anh Trung nằm vậy đó, mình massage cho anh liền luôn. Có thể là chạy lên coi đón luôn á. Game over. Game over. Đồ, chở 1 phút rưỡi. Ôi, sao chạy chậm thế? Đuổi hả? Quá. Quá khỏe. Một điện thoại hết được ra. Đúng là lời nguyền chưa bao giờ đi nét của trà đó. I was the assist, which is the second last man standing. So Dan was the winner and I was the last guy who is able to keep up with Dan. And I think the result is extremely fair. Dan is super strong. There is no way that I think that I could outperform him today, and I was just happy that I could hang on until the end. Xuất sắc luôn. Anh làm gì nào? You know, based on my criteria, that was a success. Chụp hình đồng hồ luôn. So you found your limit. Yeah, I found my limit. Chụp đồng hồ. I didn't quit in my chair. That's the most important. Đâu anh? The assist. Hỏi Hiền ca cho đúng không? Tiền Yes, không phải là người kia nó cuối cùng. Chưa hết đi đợi cái đèn đó ông này. Anh Đàn không có sợ chụp giỏ. Không, tuổi thân bây giờ. Kết quả trên 10 vòng. Kết quả trên 10 vòng. Rất là tuyệt vời rồi. Hey, you know, I love backyard. You know, when I come back, I'm treated like a king. So what's You see, going on I'm now? getting a massage, and I'm getting people serve me food at the same time. There's no other race like this. I love it.